Bạn có tin rằng ở một đất nước xa lạ, người ta có thể coi bạn như người thân trong gia đình? Đây là câu chuyện có thật của tôi, một nữ du học sinh Lào tại Hà Nội. 3 năm sống ở Việt Nam đã thay đổi hoàn toàn cái nhìn của tôi về tình người. Và để chứng minh điều ấy, tôi đã rủ 3 người bạn thân sang trải nghiệm cùng mình. Họ đã đi từ nghi ngờ đến xúc động ra sao. Hãy cùng theo dõi đến cuối để cảm nhận trọn vẹn hành trình đặc biệt này. Tôi là Khăm Pheng, một cô gái Lào, năm nay vừa tròn 22 tuổi. Nhìn lại hành trình 3 năm qua, tôi vẫn ngạc nhiên vì cuộc đời có thể thay đổi chỉ bởi một quyết định đi du học tại Việt Nam. Ngày tôi xách vali rời Viêng Chăn, lòng tôi đầy lo lắng và hồi hộp. Một đất nước xa lạ, một ngôn ngữ tuy gần gũi nhưng vẫn khác biệt, liệu tôi có thể thích nghi? Liệu tôi có tìm thấy tình bạn, sự ấm áp nơi đây? Tôi đã tự hỏi mình hàng chục lần như thế. Ấy vậy mà, chính nơi Hà Nội ồn ào và đầy sức sống đã cho tôi một trải nghiệm không thể nào quên. Tôi không chỉ học tập ở giảng đường, mà còn học được cách yêu thương, sẻ chia và thấu hiểu. Điều đặc biệt nhất chính là tình cảm mà người Việt Nam dành cho tôi, một người con gái Lào. Tôi từng nghe nhiều câu nói về tình anh em Việt, Lào keo sơn gắn bó, nhưng chỉ khi sống ở đây, tôi mới hiểu, đó không chỉ là lời khẩu hiệu, mà là điều hiện hữu trong từng nụ cười, từng cái bắt tay, từng bát cơm chan đầy tình cảm. Có những lúc tôi đã tự hỏi liệu có phải mình may mắn quá không? Nhưng rồi, càng ngày tôi càng thấy rõ, không phải may mắn, đó chính là cách người Việt đối xử với người Lào. Ấm áp, chân thành, như dành cho một người thân trong gia đình. Ngày hôm nay, khi kể lại câu chuyện này, tôi muốn đưa bạn đi cùng tôi trên hành trình ấy, để thấy rằng đôi khi tình cảm giữa con người với nhau không cần nhiều ngôn từ hoa mỹ. Chỉ cần chân thành, mọi khoảng cách đều có thể xóa nhòa. Những ngày đầu ở Hà Nội, tôi như lạc vào một thế giới hoàn toàn khác. Mọi thứ đều mới mẻ, con đường đông nghịt xe máy, tiếng còi inh ỏi bất tận, mùi phở nghi ngút bốc lên từ những quán ăn vỉa hè. Tôi vừa háo hức, vừa ngợp ngàng. Nhiều đêm, tôi nằm trong căn phòng trọ nhỏ, nhớ nhà quay quắt, tự hỏi mình có quyết định đúng không khi sang đây. Thế nhưng, cuộc sống có cách riêng để trấn an tôi. Ngay tuần đầu nhập học, tôi đã nhận được sự giúp đỡ từ những người hoàn toàn xa lạ. Tôi còn nhớ lần đầu đi tìm giảng đường, tôi đứng ngơ ngác trước tấm bản đồ trường. Một chị sinh viên năm trên tiến lại gần, hỏi nhẹ nhàng, em mới vào học đúng không? Để chị đưa đi. Chị vừa đi vừa hỏi chuyện, đến khi vào lớp, chị còn dặn, có gì cần cứ nhắn chị nhé. Câu nói đơn giản ấy khiến tôi thấy lòng mình dịu lại. Rồi những buổi chiều, khi tan học, tôi ghé vào quán cơm gần cổng trường. Bà chủ quán hay cười, lúc biết tôi là người Lào, bà liền bảo, ôi thế thì như người nhà rồi, ăn thoải mái nhé con. Thoạt nghe, tôi bật cười vì tưởng bà chỉ nói xã giao. Nhưng sau vài lần, tôi mới nhận ra bà thực sự quan tâm, thêm miếng thịt, thêm bát canh, dặn dò ăn nhiều cho có sức học. Cái tình cảm mộc mạc ấy, tôi chẳng bao giờ quên. Tôi bắt đầu nhận ra, giữa dòng người tấp nập, mình không hề lạc lõng. Ngược lại, từng nụ cười, từng câu nói ấm áp nơi đây đang khẽ đỡ lấy tôi, giúp tôi vững vàng hơn từng ngày. Hà Nội dần từ một thành phố xa lạ, trở thành mái nhà thứ hai trong trái tim tôi. Sau vài tháng, tôi dần quen với nhịp sống ở Hà Nội. Những bỡ ngỡ ban đầu lùi lại phía sau, nhường chỗ cho một cuộc sống sinh viên nhiều màu sắc. Ở trường, tôi chăm chỉ học tập, nhưng điều quý giá hơn cả chính là tình cảm mà thầy cô và bạn bè dành cho tôi. Tôi còn nhớ rõ buổi thi học kỳ đầu tiên, tôi lo lắng đến run tay. Ngôn ngữ đôi khi vẫn là rào cản, khiến tôi sợ mình không theo kịp. Lúc ấy, một cô bạn cùng lớp đã đưa cho tôi tập vở đầy gạch chân và chú thích bằng tiếng Việt lẫn tiếng Anh. Cô bạn cười, cậu cứ ôn theo cái này, chắc chắn ổn thôi. Tôi nhìn cuốn vở mà thấy ấm áp hơn cả ngàn lời động viên. Thầy cô trong khoa cũng luôn tận tình. Có lần tôi không hiểu cách làm bài thực hành, thầy đã kiên nhẫn giải thích từng bước, còn động viên, con cứ yên tâm, học trò Lào hay học trò Việt đều như nhau cả. Quan trọng là mình chịu khó. Lời nói ấy giản dị, nhưng tôi nhớ mãi, bởi nó xóa đi cảm giác khác biệt trong tôi. Ngoài giờ học, bạn bè thường rủ tôi đi ăn vặt. Tôi từng nghĩ chỉ có trong phim mới có cảnh cả nhóm ngồi vỉa hè ăn nem chua rán, uống trà chanh, cười vang không dứt. Ấy vậy mà tôi đã sống trong khoảnh khắc ấy và nhận ra mình đang thực sự trở thành một phần trong vòng tròn bạn bè nơi đây. Mỗi ngày trôi qua, tôi càng cảm nhận rõ Việt Nam không chỉ cho tôi kiến thức
mà còn cho tôi một mái ấm tình người. Những điều nhỏ bé, một cuốn vở, một lời động viên, một buổi tối ngồi cười cùng bạn đã dần thắp sáng trái tim tôi, khiến tôi yêu nơi này hơn bao giờ hết. Cuộc sống sinh viên ở Việt Nam không chỉ gói gọn trong giảng đường. Thực ra, những khoảnh khắc đời thường lại là nơi tôi cảm nhận rõ nhất sự ấm áp của con người nơi đây. Có những buổi sáng, tôi ra chợ gần khu trọ để mua rau. Ban đầu tôi ngại giao tiếp vì tiếng Việt của mình chưa thật trôi chảy. Nhưng dần dần, các cô bán hàng nhớ mặt tôi, luôn tươi cười gọi, con gái Lào đến rồi à, hôm nay lấy rau gì đây? Thậm chí, có hôm cô còn dúi thêm mớ rau nhỏ, bảo mang về nấu canh, ăn cho có sức. Tôi vừa bất ngờ vừa xúc động, bởi tình cảm giản dị ấy khiến tôi thấy mình như đang được gia đình chăm sóc. Một lần khác, xe đạp của tôi bất ngờ bị xịt lốp giữa đường. Tôi loay hoay chưa biết làm sao thì một bác xe ôm dừng lại, nhiệt tình dắt tôi đến tiệm sửa xe. Khi tôi định gửi chút tiền cảm ơn, bác xua tay cười, người Lào Việt Nam mình là anh em. Chuyện nhỏ thôi. Tôi đứng lặng, không nói nên lời, chỉ biết cúi chào thật sâu. Những buổi tối, tôi hay đi bộ quanh hồ gần khu trọ. Người dân nơi đây thân thiện đến mức chỉ cần biết tôi là người Lào, họ sẵn sàng bắt chuyện, chia sẻ từ chuyện gia đình đến lịch sử hai nước. Một bác lớn tuổi từng kể cho tôi nghe về thời kháng chiến, về tình đồng chí đồng đội giữa Việt Nam và Lào. Khi nghe, tôi thấy lòng mình ấm lên, như thể lịch sử và hiện tại đang nối liền bằng một sợi dây vô hình của tình nghĩa. Dần dần, Hà Nội không còn là thành phố xa lạ. Nó giống như một ngôi làng lớn, nơi tôi luôn tìm thấy những tấm lòng rộng mở. Và mỗi lần trải qua những điều ấy, tôi lại càng thấm thía rằng tình anh em giữa Việt, Lào không chỉ nằm trên sách vở hay khẩu hiệu, mà đang hiện hữu trong từng hành động nhỏ, từng nụ cười đời thường. Sau 3 năm học tập ở Hà Nội, kỳ nghỉ hè năm ấy tôi trở về quê nhà. Ngày đặt chân xuống bến xe ở Viêng Chăn, tôi nghe tim mình đập rộn rã. Mùi không khí quen thuộc, tiếng nói tiếng cười bằng tiếng mẹ đẻ, tất cả khiến tôi nghẹn lại. Cha mẹ đứng chờ từ sớm, thấy tôi liền giang tay ôm thật chặt. Trong vòng tay ấy, tôi bỗng nhận ra mình đã trưởng thành hơn, nhưng vẫn như đứa con gái bé nhỏ ngày nào. Những ngày đầu ở quê, tôi chỉ quanh quẩn bên gia đình, kể cho cha mẹ nghe đủ chuyện, từ lần bị lạc đường ở Hà Nội đến những hôm bạn bè rủ nhau ngồi vỉa hè ăn vặt. Cha mẹ mỉm cười, gật gù, đôi mắt rạng ngời tự hào. Họ nói rằng chỉ cần thấy tôi hạnh phúc và học được nhiều điều bổ ích, như vậy là đủ. Rồi tôi gặp lại 3 người bạn thân nhất thời trung học, Anusa, Bao Mi và Sithandon. Chúng tôi ngồi bên nhau, nơi quán cà phê quen thuộc ngày xưa, tiếng cười vang cả góc phố. Khi được hỏi về cuộc sống du học, tôi say sưa kể lại những thầy cô tận tình, những người dân tốt bụng, những khoảnh khắc bình dị mà ấm áp nơi Hà Nội. Tôi nói với tất cả niềm tự hào, người Việt đối xử với tôi như người thân trong nhà. Khi tôi vừa dứt lời, cả bàn lặng đi vài giây. Rồi Anusa là người phá tan khoảng lặng ấy. Cậu nghiêng người, chống cằm nửa đùa nửa thật. Nghe cậu kể, tớ thấy như đang xem phim vậy. Người ta tốt bụng, quan tâm, giúp đỡ, nhưng có ai lại thương người nước ngoài như người trong nhà đâu. Có phải cậu mơ mộng quá không? Bao Mi liếc tôi, khẽ cười, cậu lúc nào cũng hay lạc quan quá mức. Người Việt quý người Lào thì đúng, nhưng như anh em ruột thịt thì hơi lý tưởng quá. Sít không nói gì nhiều, chỉ nhún vai, đôi mắt ánh lên vẻ hồ nghi. Tôi lặng lẽ nghe hết. Tôi hiểu họ không tin không phải vì họ muốn phủ nhận tôi, mà đơn giản vì họ chưa từng được trải nghiệm. 3 năm trước, tôi cũng từng giống như họ, nghĩ rằng những lời ca ngợi chỉ là hình thức. Nhưng khi đã sống giữa tình cảm ấy, tôi biết nó thật sự tồn tại. Tôi đặt ly cà phê xuống, nhìn thẳng vào cả ba. Nếu các cậu không tin, thì hãy đi với tớ. Sang Việt Nam, sống 1 tuần thôi. Cậu sẽ thấy rõ ràng hơn bất cứ lời nào tớ kể. Cả ba bạn nhìn nhau, rồi bất giác cười lớn. Anusa gật đầu, được, coi như tớ thử tin cậu một lần. Bao Mi và Sít cũng đồng ý, ánh mắt vẫn còn tò mò xen lẫn hồi hộp. Trong khoảnh khắc ấy, tôi thấy lòng mình nhẹ nhõm. Tôi biết chuyến đi sắp tới sẽ không chỉ thay đổi cách nhìn của 3 người bạn, mà còn trở thành kỷ niệm khó quên của chúng tôi. Chúng tôi lên xe sang Việt Nam vào một buổi sáng sớm. Chặng đường dài, nhưng cả nhóm đều háo hức. 3 người bạn của tôi ngồi cạnh nhau, vừa trò chuyện vừa tò mò ngắm cảnh qua ô cửa kính. Tôi lặng nhìn, trong lòng có chút hồi hộp.
Tôi tự hỏi liệu những trải nghiệm sắp tới có đủ để khiến họ tin rằng tôi không hề phóng đại. Khi xe tiến vào Hà Nội, không khí trở nên náo nhiệt. Tiếng còi xe, những dòng xe máy chen chúc, những tòa nhà cũ xen lẫn cao tầng hiện ra trước mắt. Anusa bật thốt, ôi trời, đông thế này cơ à. Còn Bao Mi thì cười, lắc đầu, chắc ở đây đi lại phải quen với việc chen chúc. Sid thì im lặng, đôi mắt ánh lên vẻ vừa ngạc nhiên vừa cảnh giác. Chúng tôi xuống xe ở bến, bước ra đường phố Hà Nội trong cái nắng nhẹ đầu hạ. Ngay lập tức, một chị bán hàng rong mời cả nhóm mua trái cây. Biết chúng tôi là người Lào, chị cười tươi, người Lào à, thế thì lấy rẻ cho. Việt, Lào là anh em mà. Cả ba người bạn đứng sững, ngạc nhiên. Anusa khẽ thì thầm, nhanh vậy sao? Tôi chỉ mỉm cười, không nói gì thêm. Buổi trưa hôm ấy, chúng tôi ghé vào một quán ăn nhỏ. Khi biết chúng tôi là bạn từ Lào sang, bác chủ quán hồ hởi kéo thêm ghế, bảo ngồi thoải mái nhé, có gì cứ gọi, đừng ngại. Bao Mi nhìn tôi, ánh mắt đã bớt đi sự hoài nghi, thay bằng một chút tò mò xen lẫn ấm áp. Tôi thầm nghĩ, đây mới chỉ là khởi đầu. Một tuần phía trước sẽ còn nhiều điều khiến họ phải bất ngờ. Và trong lòng, tôi thấy nhẹ nhõm hơn, bởi những gì tôi tin tưởng đang dần hiện ra trước mắt bạn bè mình. Những ngày tiếp theo, tôi đưa bạn bè đi khắp nơi trong thành phố. Tôi muốn họ nhìn thấy Hà Nội bằng chính đôi mắt mình, cảm nhận bằng chính trái tim mình. Một buổi sáng, chúng tôi đi dạo quanh Hồ Gươm. Bên đường, có một cụ già đang bán báo. Khi nghe chúng tôi trò chuyện bằng tiếng Lào, cụ dừng lại, nheo mắt cười. Các cháu là người Lào à? Việt, Lào như ruột thịt. Ngày xưa, bác từng có bạn chiến đấu là người Lào đó. Cụ nói rồi kể lại đôi ba câu chuyện ngắn, ánh mắt xa xăm nhưng ấm áp. Tôi thấy ba người bạn lặng đi, không còn trêu chọc như trước, mà chăm chú lắng nghe từng lời. Chiều hôm ấy, chúng tôi ghé một quán cà phê nhỏ. Khi tính tiền, chủ quán phát hiện chúng tôi là người Lào liền hồ hởi. Ôi, thế thì quán mời thêm một món nước nhé. Tình anh em Việt, Lào mà. Anusa nhìn tôi, khẽ gật đầu. Tôi thấy trong mắt cậu ấy bắt đầu ánh lên sự công nhận. Đặc biệt, có một buổi tối chúng tôi bị lạc trong khu phố cổ. Tôi loay hoay chưa kịp tra bản đồ thì một nhóm sinh viên Việt Nam lại gần hỏi thăm. Họ không chỉ đường mà còn dẫn cả nhóm đi một đoạn dài để chắc chắn chúng tôi về đến nơi. Bao Mi bật cười, lắc đầu, tớ chưa từng gặp ở đâu có sự nhiệt tình như thế này. Sid thì không nói gì, nhưng ánh mắt cậu ấy đã dịu lại, bớt đi vẻ hoài nghi ban đầu. Tôi biết từng khoảnh khắc nhỏ bé ấy đang khẽ chạm vào lòng họ. Tình cảm không cần phô trương, chỉ cần chân thành, rồi sớm muộn ai cũng sẽ nhận ra. Ngày thứ 6, tôi đưa các bạn đến tham quan trường Đại học Dược, nơi tôi đã gắn bó suốt 3 năm qua. Tôi muốn họ thấy rõ môi trường đã nuôi dưỡng và bao bọc tôi thế nào. Khi bước vào cổng trường, bạn bè tôi có vẻ hơi rụt rè. Nhưng ngay lập tức, vài người bạn học của tôi chạy ra chào hỏi, Kham về rồi à? Đây là bạn từ Lào sang phải không? Vào đây, chúng mình dẫn đi xem nhé. Không chỉ vậy, thầy giáo dạy môn thực hành cũng ra bắt tay, nở nụ cười hiền hậu. Các em là bạn của Kham à? Ở đây, các em cứ coi như đang ở nhà. Tôi thấy Anusa mắt rưng rưng. Cậu ấy thì thầm, tớ chưa từng thấy thầy cô nào đối xử với khách nước ngoài như thế này. Bao Mi đứng lặng, mím môi, còn Sid thì gật đầu chậm rãi, ánh mắt đầy xúc động. Buổi chiều, cả nhóm tham gia một buổi sinh hoạt câu lạc bộ. Khi biết họ là người Lào, các sinh viên Việt Nam không ngần ngại chia chỗ ngồi, mời ăn bánh, hỏi chuyện bằng nụ cười thân thiện. Không có sự phân biệt nào, chỉ có niềm vui giản đơn khi được gặp nhau. Tôi thấy bạn bè mình ban đầu còn e dè, nhưng chẳng mấy chốc đã hòa vào những tiếng cười rộn rã. Trên đường về, cả ba đều im lặng một lúc lâu. Rồi Sid, người vốn hay hoài nghi nhất, bất ngờ lên tiếng, giờ thì tớ tin rồi, Kham ạ. Những gì cậu kể không những đúng mà còn ít hơn so với thực tế. Tôi quay sang nhìn, lòng dâng trào một niềm xúc động khó tả. Trong khoảnh khắc ấy, tôi biết rằng chuyến đi này đã thực sự thay đổi họ. Đêm cuối cùng ở Hà Nội, chúng tôi quyết định không về phòng trọ sớm. Tôi muốn dành trọn buổi tối ấy cho bạn bè mình, để khép lại chuyến đi bằng một kỷ niệm thật đáng nhớ. Cả nhóm cùng nhau đi bộ dọc con phố ngập tràn ánh đèn lồng. Những quán nhỏ ven đường vẫn rộn ràng tiếng cười, tiếng nhạc, mùi bánh nướng thơm lừng lan tỏa trong không khí. Chúng tôi mua vài que kem Tràng Tiền rồi tìm một chỗ ngồi yên tĩnh bên hồ.
Không gian lặng hơn hẳn ban ngày, gió đêm mát rượi, mặt nước lấp lánh phản chiếu ánh đèn đường. Mọi người im lặng một lúc lâu, như thể ai cũng muốn lưu giữ cảnh này vào ký ức. Bất chợt, Anusa lên tiếng, Kham, tớ nợ cậu một lời xin lỗi. Ban đầu tớ nghĩ cậu chỉ mơ mộng, nhưng bây giờ thì tớ hiểu. Tình cảm mà người Việt dành cho chúng ta đúng là không gì sánh được. Bao Mi cũng gật đầu, giọng nghẹn lại, tớ chưa từng được cảm nhận sự chân thành đến vậy ở một đất nước xa lạ. Còn Sid, người hoài nghi nhất, khẽ cười, đôi mắt đỏ hoe, có lẽ chuyến đi này đã cho tớ một bài học lớn. Tình anh em không phải khẩu hiệu, mà là sự thật hiển hiện trong từng con người nơi đây. Nghe họ nói, tôi không kìm được, nước mắt cứ thế trào ra. 3 năm trước, tôi từng một mình loay hoay giữa thành phố lạ, rồi dần tìm thấy vòng tay yêu thương. Giờ đây, chính bạn bè tôi cũng đã chạm vào tình cảm ấy. Tôi thấy lòng mình nhẹ nhõm, như vừa hoàn thành một sứ mệnh. Sáng hôm sau, chúng tôi dậy thật sớm để chuẩn bị rời Hà Nội. Thành phố vẫn còn chìm trong làn sương mỏng, những gánh hàng rong đã bắt đầu dọn ra đường, tiếng dao lanh lảnh vang lên giữa buổi tinh mơ. Tôi kéo vali, trong lòng chợt dâng một cảm giác trống trải. Mới hôm nào đưa bạn sang, vậy mà giờ đã đến lúc chia tay. 3 người bạn của tôi cũng im lặng, không ai còn đùa giỡn như ngày đầu. Trên xe ra bến, Anusa nhìn dòng người hối hả ngoài cửa sổ rồi nói nhỏ, tớ sẽ nhớ nơi này. Cảm giác giống như mình vừa rời khỏi nhà, chứ không phải một đất nước xa lạ. Bao Mi thì cầm điện thoại liên tục chụp hình, từ mái nhà rêu phong cho đến những dãy xe máy xếp chật kín. Cậu bảo, tớ muốn lưu giữ hết, để sau này kể lại cho gia đình, để họ cũng tin như chúng ta đã tin. Sid thì ít nói, nhưng khi xe dừng ở bến, cậu quay sang nắm chặt tay tôi, Kham, cảm ơn cậu đã đưa bọn tớ sang đây. Hà Nội đã thay đổi cách nhìn của tớ, và tớ sẽ không bao giờ quên. Khoảnh khắc ấy, tôi nghẹn ngào không nói thành lời. Tôi hiểu rằng chuyến đi này đã khép lại, nhưng một cánh cửa khác đã mở ra, cánh cửa của sự thấu hiểu và tình cảm sâu đậm mà bạn bè tôi sẽ mang theo suốt đời. Trên chuyến xe rời thành phố, tôi ngoái nhìn Hà Nội đang lùi dần phía sau. Trong lòng tôi vang lên một niềm tin mạnh mẽ, tình anh em Việt, Lào, một khi đã chạm tới trái tim, sẽ không bao giờ phai mờ. Khi trở lại Viêng Chăn, 3 người bạn của tôi gần như không giấu nổi sự háo hức. Ngay hôm đầu, họ đã kéo nhau đến nhà tôi để kể lại cho gia đình và những người quen nghe về chuyến đi. Tôi ngồi bên, lặng lẽ quan sát, lòng dâng lên một niềm vui khó tả. Anusa nói với giọng đầy nhiệt huyết, các cậu không tưởng tượng được đâu. Người Việt Nam đối xử với bọn tớ không chỉ tử tế, mà còn ấm áp như ruột thịt. Cậu vừa nói vừa đưa điện thoại cho mọi người xem những bức ảnh chụp bên hồ Gươm, trong quán cà phê, tại cổng trường đại học. Mọi người chăm chú nhìn, ánh mắt đầy ngạc nhiên. Bao Mi thì kể về lần được chủ quán mời thêm món, rồi được nhóm sinh viên dẫn đường trong phố cổ. Cậu kết thúc bằng một câu chắc nịch, tớ từng hoài nghi, nhưng giờ thì tin tuyệt đối. Việt Nam thực sự coi chúng ta như anh em. Ngay cả Sid, người vốn kín đáo nhất, cũng cất lời, chuyến đi này thay đổi tớ rất nhiều. Tình cảm Việt-Lào không chỉ là câu nói trong sách vở. Nó đang sống, đang thở trong từng con người bình thường mà bọn tớ đã gặp. Giọng cậu trầm xuống, khiến cả căn phòng rơi vào khoảnh khắc im lặng, đầy xúc động. Tôi nhìn họ, lòng rộn ràng. 3 năm trước, tôi một mình cảm nhận. Giờ đây, 3 người bạn thân nhất đã đồng hành và mang về cùng tôi một niềm tin, một câu chuyện. Và từ đây, những câu chuyện ấy sẽ lại được kể tiếp, lan đi xa hơn, để nhiều người khác cũng hiểu và trân trọng tình anh em Việt-Lào như chúng tôi đã cảm nhận. Nhìn lại toàn bộ chuyến đi, tôi cảm thấy như mình vừa khép lại một vòng tròn. 3 năm trước, tôi rời Lào với bao lo lắng, rồi dần tìm thấy tình thương nơi đất khách. Giờ đây, chính những người bạn thân nhất cũng đã trải qua hành trình ấy, từ nghi ngờ, bỡ ngỡ cho đến tin tưởng và tự hào. Có lẽ, đó là điều kỳ diệu nhất của tình người, nó không cần chứng minh bằng lý lẽ, mà tự nhiên được cảm nhận qua từng ánh mắt, từng nụ cười, từng cái nắm tay. Và với tôi, tình cảm giữa Việt Nam và Lào chính là như vậy, không chỉ là láng giềng trên bản đồ, mà là anh em thực sự trong cuộc sống. Tôi tin rằng, rồi sẽ còn nhiều người nữa được chạm vào sợi dây gắn kết vô hình nhưng bền chặt này. Bởi mỗi khi có một người Lào sang Việt Nam hay một người Việt đặt chân đến Lào, họ đều có thể cảm nhận được sự gần gũi lạ thường ấy. Nó không cần phô trương, không cần lời hứa hẹn, mà đã tồn tại,
âm thầm nhưng mạnh mẽ, xuyên suốt qua bao thế hệ. Với tôi, chuyến đi này không chỉ là một kỷ niệm đẹp, nó là một minh chứng rằng đôi khi những giá trị thiêng liêng nhất không nằm ở nơi xa xôi, mà ở ngay bên cạnh ta, trong những con người giản dị nhất. Và khi được chia sẻ, nó có thể lan tỏa mãi, trở thành niềm tin chung của cả hai dân tộc. Tôi mỉm cười khi nghĩ đến điều ấy, bởi từ hôm nay, không chỉ tôi, mà cả bạn bè tôi nữa, chúng tôi đều đã trở thành những người kể lại câu chuyện của tình anh em Việt-Lào. Nếu bạn đang nghe câu chuyện này, có lẽ trong lòng bạn cũng đang hình dung về một chuyến đi nào đó, một cuộc gặp gỡ nào đó đã để lại dấu ấn khó phai. Với tôi, đó là Hà Nội, là những con người Việt Nam giản dị nhưng ấm áp. Nhưng hơn thế, tôi mong rằng mỗi người chúng ta, dù là người Lào hay người Việt, đều có thể tìm thấy những cây cầu vô hình nối trái tim với nhau. Bởi đôi khi sự khác biệt về ngôn ngữ, về văn hóa chỉ là bức màn mỏng. Chỉ cần một nụ cười thân thiện, một lời chào hỏi, một cử chỉ nhỏ thôi cũng đủ để xóa nhòa mọi khoảng cách. Và từ những điều nhỏ bé ấy, chúng ta có thể tạo nên những mối dây bền chặt không chỉ giữa hai cá nhân, mà còn giữa cả hai dân tộc. Tôi kể câu chuyện này không phải để ca ngợi riêng mình, mà để nhắc rằng những gì tôi đã trải qua, bạn cũng có thể cảm nhận được. Nếu bạn mở lòng, bước ra và sẵn sàng lắng nghe, bạn sẽ thấy tình người luôn hiện hữu xung quanh. Có lẽ chúng ta không thể lựa chọn nơi mình sinh ra, nhưng chúng ta có thể lựa chọn cách mình sống, cách mình yêu thương và cách mình kết nối với người khác. Tôi tin, khi mỗi người đều chọn sự chân thành, thì tình anh em, tình bạn bè sẽ vượt qua mọi biên giới. Vậy nên, nếu một ngày nào đó bạn gặp một người Việt hay một người Lào, hãy mỉm cười với họ. Bởi biết đâu, chính nụ cười ấy sẽ trở thành câu chuyện được kể lại, giống như tôi đang kể với bạn lúc này. Có lẽ điều quý giá nhất trên đời không nằm ở những gì xa hoa, mà ở tình cảm chân thành giữa con người với con người. Câu chuyện này chỉ là một mảnh ghép nhỏ trong bức tranh lớn mang tên tình anh em Việt-Lào. Còn bạn thì sao? Bạn đã từng có trải nghiệm nào khiến mình cảm nhận được sức mạnh của tình người chưa? Hãy chia sẻ dưới phần bình luận để chúng ta cùng lan tỏa những câu chuyện đẹp này. Đừng quên nhấn like, đăng ký kênh và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những câu chuyện ý nghĩa tiếp theo.